chức đại hội Reno Satoshi để các bạn để dừng chân ra ăn chơi cùng với những Pokemon của mình. Ngon tuyệt. Satoshi, cậu đã ăn xong rồi sao? Phải, để nó trở lại buổi tập luyện chiều thì sẽ tăng giá rồi. Nào, nhanh như anh xin đi thôi. Tớ cũng không thua với cậu đâu. Này các cậu, đã sẵn sàng trở lại với công việc rồi chứ? Ồ, ai nấy cũng đều lên tinh thần cả. Cũng dễ hiểu thôi, chỉ còn là tuần nữa là đại hội Nintendo mở màn rồi.